Đây là cách ăn mặc đặc trưng của Hồ Nam này. Ở Trung Quốc này có một cái điều rất là khó chịu, đấy là những cái cô dâu mà lấy chồng Hồ Nam này thì đa phần là mọi người đều rất là đông luôn đấy. Ở đây sao không hiểu là tập trung nhiều người già thế nhỉ? Lúc nãy cô này cô bảo là Linh không phải Linh chắc là nói dối, chắc là người Trung Quốc, bởi vì là mình nói cũng khá là rõ ràng ấy. Đó, và người nước ngoài thì phải cao to đấy, nhưng mà này, ở đây là cái xe người ta hay gắn một cái như này đây. Đấy, có một cái xe vừa được đưa xuống rồi này. Đó, một chiếc Volvo của cái chị này, chị vừa vào lấy rồi đây. Đó. Để mà nói về lấy chồng Trung Quốc ấy, thì có một cái hạn chế lớn nhất, đó là cái việc còn đây, hãy nhìn cảnh sát của họ, quân đội chứ. Đó, quân đội ở trên đường phố luôn. Đến Hồ Nam thì nhớ ăn cái món này, bởi vì món này nó rất là đặc biệt tại Hồ Nam. Quý vị khán giả thân mến, chào mừng quý vị khán giả đến với kênh của Vương Linh Vlog. Hiện tại thì Linh đang có mặt tại thành phố Trường Sa, thủ phủ của tỉnh Hồ Nam, Trung Quốc. Và ngày hôm nay thì Linh sẽ đưa quý vị khán giả chúng ta sẽ đi khám phá những gì về đời sống nhất của thành phố này thông qua là việc mình đi vào những con đường cũng như là những khu dân cư ở đây. Đó, và ngay bây giờ đây thì chúng ta sẽ di chuyển luôn thôi. Ở ngay bên ngoài này thì đó chính là một con đường, một huyết mạch giao thông của thành phố này. Và thưa quý vị khán giả, chúng ta lại bắt đầu thấy rất là nhiều những cái chiếc xe công cộng ở đây. Nhưng mà có một cái điều đặc biệt là ở đây thì họ trang bị thêm cả những cái tấm che chắn như thế này, để cho là những người thuê xe ấy có thể là cảm thấy ấm áp hơn khi mà thuê xe này để đi lại ở trong thành phố. Đó, và một cái điều kiện bắt buộc khi mà đến với thành phố Hồ Nam này là Linh thấy những cái xe cho thuê xe máy điện như thế này là họ có một cái mũ bảo hiểm ở đây. Và để mà mình có thể lấy xe và đi ấy, thì nhất định là mình phải lấy cái mũ này ra và đội lên đầu. Đó, nó đã gắn một cái định vị nào đó, cảm biến nào đó để nó biết rằng là mình phải lấy mũ ra và đội lên đầu thì xe mới di chuyển được mọi người nhé. Hôm qua khi mà Linh đến đây thì là Linh cũng đã thử không đội mũ, nhưng mà không thể nào mà đi được, bởi vì là ở những thành phố khác thì Linh không thấy cái tình trạng là mình phải đội mũ. Và ngoài kia cũng có một chiếc xe này. Đó, ngoài kia cũng có một chiếc xe cho thuê, cũng là của một cái thương hiệu khác, nhưng mà họ đi đến và họ để ngay ở cái chỗ ngay mặt đường. Đó là một sự vô ý thức. Còn những cái chiếc xe như thế này thì mình sẽ thấy rất nhiều ở Trung Quốc mọi người ạ. Ngoài ra thì đây là những cái thương hiệu khác này. Đây là xanh lá cây, xanh dương, hay đây là xe đạp chẳng hạn. Thì mỗi một cái màu ấy thì chúng ta phải sử dụng cái app riêng biệt để có thể quét. Đó, cái màu vàng kia là một cái app có tên là Mẩy Thoán. Còn những cái xe mà màu xanh lá cây này thì chúng ta sử dụng cái app Alipay là chúng ta có thể quét được, hoặc là WeChat chẳng hạn. Đây là ở trên một cái khu vực vỉa hè. Linh đến đây vào buổi tối hôm qua, tuy nhiên là cũng chưa kịp đi khám phá cái gì cả. Còn bây giờ thì mới ra ngoài và bắt đầu đi lại ở trên những cái con đường này, cũng như là những cái tập khác mà Linh quay ở những cái thành phố khác, để chúng ta có một cái góc nhìn tổng quan về thành phố trước. Sau đó thì chúng ta sẽ đi sâu hơn vào chi tiết hơn về những địa điểm cụ thể, hay là về những cái gì mà mang tính về đời sống, văn hóa, du lịch gì đó. Đó, có rất là nhiều thương hiệu đấy. Và Linh thấy rằng là ở thành phố này người ta còn cho thuê cả những cái chiếc xe như thế này cơ. Có nghĩa là người dân người ta cho thuê xe cá nhân như thế này này. Đó, thì thường khi mà chúng ta thuê những cái chiếc xe đó là khoảng 30 tệ cho một ngày mọi người. 30 tệ thì nó ở cái thời điểm này là quanh khoảng từ 110 cho đến 120 nghìn. Đó, còn những cái chiếc xe tiện lợi công cộng thì nó sẽ tính theo thời gian. Ví dụ như là đi 20 phút là khoảng 2 tệ chẳng hạn. Đó, 2 tệ thì tương đương với khoảng là 7 đến 8 nghìn tính theo cái tỷ giá hiện tại. Ở trên những cái vỉa hè của Trung Quốc thì chúng ta sẽ hay bắt gặp những người kiểu như là xem bói, xem phong thủy gì đó, ngồi ở trên những vỉa hè để cho người dân người ta có nhu cầu về xem tử vi tướng số, xem hoa tay chẳng hạn. Thì mọi người có thể vào đó và nghe người ta phán. Hầu hết là những cái xe mùa này thì họ đều trang bị những cái găng tay như thế này. Đó, ít nhất là có cái găng tay như thế để cho đi lại cho đỡ lạnh. Hồ Nam thì so với Vũ Hán hôm nọ Linh đi ấy thì nó đã ấm hơn vài độ rồi. Ở Vũ Hán lạnh lắm mọi người ạ. Ở Vũ Hán mùa này có những buổi tối nó chỉ khoảng 1 độ thôi, 1 độ C và rất là lạnh luôn. Đó, còn Hồ Nam đây thì
Nếu mà tính với cái lúc ngay bây giờ đây thì là khoảng 10 độ, cho nên là mình không quá là lạnh đâu, cảm thấy là vừa vặn. Đó, những cái gánh hàng rong của các cô bán hàng, các cô các bà. May quá là thời tiết hôm nay rất là đẹp, đến đây lại còn được tận hưởng cái gọi là trời nắng nữa. Ở Vũ Hán thì vừa mưa mà vừa lạnh. Nhưng mà công nhận là sau khi mà đi Vũ Hán về thì Linh thấy rằng là Vũ Hán nó quá là đẹp đi. Có quá nhiều điểm đến chúng ta có thể là đến và du lịch Vũ Hán. Đó. Hồ Nam cũng là một tỉnh thuộc miền Trung của Trung Quốc. Nó có những cái phần tiếp giáp với 6 tỉnh thành khác. Ví dụ như là tiếp giáp với Quảng Đông, Quảng Tây, tiếp giáp với Hồ Bắc, với Trùng Khánh, với Quý Châu. Đó, và còn 1-2 địa điểm nào nữa Linh lại quên mất rồi. Đó. Những người bán hàng rong này. Có lẽ là đây là một cái lối xuống tàu điện ngầm. Đúng như vậy. Chỗ này, ở trên này chúng ta sẽ có một cái lối đi xuống. Mùa này ở Hồ Nam hay là Vũ Hán thì Linh thấy là bán quả này rất là nhiều đây. Có nhiều loại hoa quả là lúc cần để có thông tin để nói thì lại quên mất tên, lúc không nghĩ thì lại nhớ. Hay ví dụ như là đây là dâu tây. Đó, quý vị khán giả có thể thấy không? Đây là cách ăn mặc đặc trưng của Hồ Nam này. Đó là một bộ quần áo bông. Đây là một cái điểm nhấn của Hồ Nam đấy mọi người nhé. Một bộ quần áo bông. Đó, chúng ta có thể thấy người đàn ông này cũng như là cái người cô bán hàng kia thì đều đang mặc một bộ quần áo bông và đi một đôi dép lông, hay là kể cả như là người này cũng vậy, là đi một đôi dép kiểu như là có rất là nhiều lông ấy, bởi vì nó gần như là một cái đặc tính nhận diện của người Hồ Nam luôn. Đó. Khi mà mình bước đến đây thì mình nhận ra rằng là đúng rồi, hôm qua Linh đã lên từ cái chỗ ga tàu này. Đây, từ cái đường này. Ở bên dưới đấy có một ga tàu điện ngầm để chúng ta có thể là đi lại. Và hôm qua Linh đã từ gọi là bến tàu cao tốc của thành phố Trường Sa để đến với cái chỗ này. Đó, di chuyển khoảng 10 mấy trạm thì phải, 10 mấy trạm dừng thì đến đây. Đó, mất có 4 tệ thôi, 4 tệ hay 7 tệ gì đó cho cái quãng đường di chuyển 10 mấy chặng như thế dưới lòng đất để có thể đến với trung tâm của thành phố Trường Sa. Và đây là thuộc thành phố Trường Sa, thủ phủ của tỉnh Hồ Nam, Trung Quốc mọi người nhé. Thành phố Trường Sa cũng là thành phố được coi là thành phố nhộn nhịp và ăn chơi nhất Trung Quốc. Đó, ăn chơi bởi vì là họ chơi cả ngày cả đêm luôn. Thì trong những ngày ở đây thì Linh sẽ quay những cái gọi là khu phố đêm của thành phố này. Đó, bây giờ thì phải chờ buổi tối đã đúng không? Thì mình mới có thể quay được những cái thước phim đó. Còn bây giờ thì chúng ta lại tiếp tục di chuyển thôi trên những cái cung đường khác. Ở đây thì là một cái ngã tư, nó cũng rất là rộng đấy. Và như quý vị khán giả có thể thấy là đây, phân làn hay là kẻ màu, kẻ vạch các thứ là nó rất là chuẩn chỉ luôn. Hay là ví dụ trên đường thì có những cái nơi để chúng ta có thể lấy sạc công cộng như thế này. Đó, quét mã và lấy sạc ra để có thể sạc điện. Ngã tư rất là rộng luôn và có những cái làn đường riêng thì ở đâu thì nó cũng như vậy thôi. Những cái thành phố của Trung Quốc thì đương nhiên là nó sẽ như vậy thôi. Đó, ví dụ như là cái chỗ trên kia này, đó, những cái người đang dừng đèn đỏ ấy, thì nó có một cái ô, nó cũng màu đỏ đỏ luôn. Đó, để cho những người đi xe máy điện, xe đạp thì người ta có thể dừng ở đó và chờ khi mà hết đèn đỏ ở chỗ trên này này. Đấy, thì có thể đi vậy thôi. Hay kể cả đây là cái vạch qua đường cũng như vậy. Xong rồi thì là ô tô muốn dừng đèn đỏ thì phải dừng ở dưới cái vạch vàng, dừng dưới kia kìa. Đó, nó có những làn đường riêng hết rồi. Linh đến đây đã gọi là đi Trung Quốc đã khoảng hơn 2 năm rồi. Nhưng mà hiếm khi nào mà thấy tai nạn ở trên đường phố lắm. Cực kỳ ít luôn. Cũng có thể là do mình đi ở trong thành phố cho nên là ít gặp. Đó, nhưng mà phải công nhận là họ phân luồng các thứ nó rất là khoa học ấy. Cho nên là mình đi lại mình cũng thấy nó an toàn. Đó, nhưng mà nói thế thôi, cũng ý thức của người ta, nhất là những người đi xe máy điện ấy,
thì đôi khi người ta phóng cũng ác lắm mọi người ạ, phóng cũng tít lắm. Đó, và mình nói chung là mình cứ đi đúng thôi thì không sợ cái gì cả. Nếu mà mình có lỡ mà bị đâm thì người ta bị phạt rất là nặng. Hóa ra ở đây cũng có cây ngân hạnh này, cây lá vàng. Ở đây thì cũng chưa phải là trung tâm của thành phố Trường Sa lắm đâu. Trung tâm thì Linh sẽ tìm và quay xong. Bây giờ mình cứ đi ở gần cái khu vực này trước đã. Đấy, ví dụ như là đây là đường xe đạp đây, thì họ còn có ngăn cách ra như thế này. Đó. Ví dụ xe đạp, xe máy điện là người ta lẽ ra người ta đi trong này. Nhưng mà nói thật là đây, nhiều người ta cũng đi sang cái làn ô tô. Tóm lại là ở đâu cũng thế thôi, ô tô thì đi rất là chuẩn chỉ. Bởi vì dù sao thì ô tô mà bị phạt thì phạt nặng hơn. Còn ví dụ xe máy hay là xe đạp thì còn chả bao giờ thấy bị bắt bao giờ. Rất ít khi là bị giao thông bắt. Và kể cả bị bắt ấy, thì đôi khi cũng phạt. Tóm lại là cái mức phạt nó nhẹ. Nhẹ là một. Cái thứ hai là đôi khi người ta cũng chả muốn phạt nữa, bởi vì là quá là ít tiền. Đấy, những cái bộ quần áo bông như thế này là đặc trưng của Hồ Nam đấy mọi người ạ. Linh thì đã quay được vài clip, vài video nữa rồi. Tuy nhiên là ở Trung Quốc này có một cái điều rất là khó chịu. Đấy là mạng rất chậm, internet rất chậm luôn. Đó, chậm thì thực ra là cũng có thể giải thích được thôi. Bởi vì là mình là người, có thể nói là người ngoại quốc đến đây đúng không? Cho nên là khi mà sử dụng mạng ở đây mình phải chuyển đổi. Có một cái phần mềm VPN để mình đổi sang một cái IP khác thì mình mới có thể đăng nhập được những cái ứng dụng, ví dụ như là YouTube chẳng hạn, hay là Facebook đó, hay là TikTok đi đó. Vậy nên là khi mà muốn sử dụng mạng ấy thì nó bị chậm cũng đúng thôi. Nếu mà chúng ta sử dụng mạng của Trung Quốc và sử dụng vào những ứng dụng của Trung Quốc thì nó lại nhanh như bình thường. Nhưng mà mình đương nhiên là mình không sử dụng những cái đó rồi, cho nên là nó chậm lắm. Vậy nên là Linh đôi khi là muốn đăng video sớm sớm hơn một chút, nhưng mà không đăng nổi luôn. Đăng cả đêm mà nó không được luôn mọi người ạ. Rất là khổ sở. Và bây giờ đây Linh còn đang phải đi tìm một cái gọi là một cái quán nước nào đó để có chỗ ngồi cơ, để mình có thể là ngồi ở đó và đăng những cái nội dung lên mạng. Rất khổ sở luôn. Ở khách sạn thì cũng có wifi đấy, nhưng mà cái wifi ở khách sạn thì thực sự là quá là chậm đi. Đậu phụ thối ở đâu cũng có, nhưng mà đậu phụ thối ở Hồ Nam này hình như nó rất là đặc biệt. Và Hồ Nam này có những cái địa danh mà cực kỳ phổ biến với khách du lịch Việt. Thứ nhất đó là Phượng Hoàng Cổ Trấn này. Thứ hai là Trương Gia Giới. Đó, hai địa điểm đó có thể nói là những cái tour du lịch mà đặc biệt nổi bật của Hồ Nam, Trung Quốc. Và nếu quý vị khán giả có những cái nhu cầu về tour du lịch Trung Quốc hay là đi tự túc Trung Quốc và cần tư vấn về những cái vấn đề liên quan đến làm hộ chiếu này, visa này, hay là những cái gì mà liên quan đến sử dụng tiền trong WeChat hay là Alipay, hay là những cái gì tóm lại là liên quan đến Trung Quốc, thì quý vị khán giả có thể nhắn cho Linh. Đó, cứ đi bộ vậy thôi, chưa biết là sẽ đi đến đâu luôn đấy. Thưa quý vị, bây giờ thì Linh phải vào một cái quán cà phê để mình có thể gọi món, cũng như là để xin wifi và ngồi đây đăng một cái nội dung lên mạng vào tối nay đã. Đó, đăng một cái tập mới Linh quay ở Vũ Hán. Rất là khổ sở bởi vì là mạng ở khách sạn quá là chậm đi. Bây giờ thì không có số điện thoại Trung Quốc, cho nên là nhờ bạn nhân viên bạn ấy nhập cái số điện thoại của bạn ấy. Ở Trung Quốc thì họ nhiệt tình lắm, cho nên là mình có vấn đề gì thì mình cứ nhờ người ta thôi. Họ sẵn sàng giúp đỡ mình, nhất là khi mình là người ngoại quốc, người nước ngoài đến ấy, thì họ rất là hỗ trợ luôn. Linh đã gặp những cái tình huống nó rất là khó, ví dụ như là đi tìm khách sạn chẳng hạn, thì người ta dẫn đến tận nơi luôn. Mặc dù người ta không phải là nhân viên khách sạn, cũng không phải là một người quản lý tòa nhà hay gì cả, nhưng mà Linh đã được một người cư dân sống tại tòa chung cư đó và dẫn đi tìm khách sạn
dựa trên cái thông tin bản đồ, bởi vì là ở Trung Quốc thì họ hay thuê khách sạn ở trên những cái tầng cao ấy, đó, vậy nên là việc đôi khi mình tìm rất là khó luôn. Cái bản đồ thì nó chỉ đến bên gần gần đấy thôi, đó. Nhưng mà đấy, nếu mà quý vị khán giả có đi tự túc ở Trung Quốc và gặp vấn đề gì thì hãy cố gắng là dùng Google Dịch nếu mà chúng ta không biết tiếng Trung ấy. Thì nhờ người ta sẽ hỗ trợ mình. Đó, 19 tệ. CC này. CC. Ok. Ok. Quý vị khán giả có thể thấy này, những người đi qua trong quán này, đó, không phải là họ vào đây và ai cũng sẽ mua nước đâu, nhưng mà ở những cái quán nước của Trung Quốc ấy, họ có một cái kiểu thiết kế nó cũng khá là gọi là thân thiện và mình thấy cũng khá là hay. Đấy, họ sẽ có một cái cửa phía đằng sau như thế này, và cái bản đồ của Trung Quốc nhé, khi mà nó chỉ đường ấy, đôi khi ấy, nó sẽ chỉ đường cho mình là đi qua vào khu dân cư này, ví dụ như là đi qua một cái khu chung cư, hay là đi qua những cái quán nước đó, đi qua những cái ngôi nhà, đôi khi là những cái ngôi nhà mà chúng ta cảm thấy như là đi qua trước cửa nhà dân luôn mọi người ạ, hoặc là đi xuyên qua nhà dân luôn đó. Và đây là một cái quán mà chúng ta có thể là đi từ cái hướng đằng sau qua đây đó. Mà gọi là những người bán hàng họ không trách móc cái điều gì cả đấy. Ở bên kia thì Linh thấy có một con phố với những cái con hẻm, con ngõ nhỏ khá là ấn tượng. Có lẽ là bây giờ thì mình sẽ sang đường đi, sang bên kia thử đi sâu vào trong cái ngõ đó để xem có điều gì ấn tượng và đặc biệt hay không. Đây là một người lái xe ôm của Trung Quốc này, đó. Họ cũng đứng ngồi ở những cái khu vực ngã tư, những khu vực đông người qua lại để có thể là làm cái dịch vụ là đưa đón. Cái vạch đỏ này chính là cái vạch dành cho người đi bộ đấy. Ở Hồ Nam này thì Linh thấy là mọi người đi xe điện nhiều lắm. Quý vị khán giả có thể xem những cái chiếc ô tô này, toàn là biển màu xanh lá cây thôi. Đó. Đến bây giờ thì thấy một con mạch biển xanh dương thì là biển của xe xăng đấy. Còn đa phần là Linh thấy là mọi người đi xe điện là biển xanh lá cây. Những người mặc bộ trang phục màu vàng như thế này là những người làm nghề shipper của cái thương hiệu app Mẩy Thoán đó. Bên này thì có lẽ cũng là một cái khu phố ẩm thực, đường phố của Hồ Nam, bởi vì là đây rất là nhiều những cái quán ăn đây. Giờ này thì chưa đông được, giờ này thì nó là khoảng 2 giờ chiều. Nó là cái giờ giữa vậy nên là không thể nào mà đông người được. Nhưng mà buổi tối thì chắc là sẽ đông lắm những cái con phố như thế này. Bây giờ mình đi vào trong ngõ nhỏ này mọi người nhé. Hồ Nam này cũng có rất là nhiều món ăn cực kỳ đặc trưng luôn, và đặc biệt là rất cay. Đặc biệt là rất cay mọi người ạ. Đây lại có cái kiểu xe rác như này cơ. Ở trong này thì chúng ta sẽ lại thấy những cái cửa hàng. Ồ, chỗ này làm gì đây? Bán hướng dương, mà không biết là cái máy đấy là chắc là máy kiểu rang hướng dương gì đó. Đây là một con ngõ cũng nho nhỏ ở giữa lòng thành phố. Bên cạnh này là nhà dân luôn mọi người ạ. Bên dưới thì họ cho thuê để kinh doanh buôn bán. Còn mặt đằng sau hoặc là ở trên tầng ấy thì là nhà dân đấy. Cửa hàng này thấy bán nhiều đồ khô từ hướng dương, lạc hay là những cái loại bánh này. Thời tiết mới có nắng lên được một chút thôi thì bây giờ nó lại âm u rồi. Nhưng mà cũng không quá là lạnh đâu. Đỡ hơn Vũ Hán rất là nhiều. Giày này có 10 tệ một đôi. 10 tệ là có 30 mấy nghìn thôi. 39.000 tỷ giá hiện tại. Có vẻ như đây là một khu chợ đấy chứ. Ở bên ngoài này thấy bán nhiều những cái cửa hàng lắm. Có lẽ là vào trong biết đâu còn thấy cả những cái khu chợ
dân cư. Không biết là có nhiều người gọi là Việt Nam mình sinh sống và học tập hay là lấy chồng Hồ Nam gì đó không. Thì thật là đáng tiếc khi mà ở Hồ Nam này thì Linh lại không quen ai cả. Tuy nhiên là theo như Linh tìm hiểu ấy thì đàn ông Hồ Nam ấy là những người đàn ông chiều vợ nhất Trung Quốc luôn đó. Và thấy nhiều người, những cái cô dâu mà lấy chồng Hồ Nam này thì đa phần là mọi người đều rất là vui vẻ và hạnh phúc khi có người yêu, người chồng ở Hồ Nam, bởi vì là được chiều chuộng ấy. Đó. Tuy nhiên là kinh tế của những người Hồ Nam thì lại không quá tốt đâu. Của đàn ông Hồ Nam họ cũng vẫn phải đi di chuyển đến những cái thành phố lớn hơn để có thể là gọi là lập nghiệp, khởi nghiệp, làm việc, làm thuê đó. Nhưng mà về tình cảm thì thấy rằng là đánh giá con trai Hồ Nam rất cao luôn, những cái cô dâu ở Trung Quốc ấy. Có lẽ đúng là một cái mặt của khu chợ nào đó xung quanh đây thật. Đến đây thì lại ra ngoài con đường lớn mất rồi. Không rõ là ở đây là có cái gì mà lại đông người như vậy. Hình như là đây có một quán ăn nổi bật, nổi tiếng thì phải. Nhìn mọi người xếp hàng kìa. Đa phần là những người trung tuổi luôn. Wow, quán ăn gì mà đông như vậy. Họ phải xếp hàng ấy. Ở đây Linh thấy là có bánh bao, có há cảo mọi người ạ. Mình thì không có nhu cầu mua. Vừa ăn xong rồi cho nên là không có nhu cầu mua cho lắm. Nhưng mà có thể đây là một cái quán ăn nổi bật của thành phố này, vậy nên là nó mới trở nên đông đúc như vậy. Rất là đông luôn đấy. Đó, cả hai bên thì có lẽ chỗ này phải khoảng tầm 40-50 người cả hai bên. Rất đông luôn. Kéo dài lên đến tận cái hướng ở đầu đường. Chúng ta chỉ xem qua thôi. Và đó, đây là bánh bao. Đây này, vẫn dùng tiền mặt này. Đó, vẫn dùng tiền mặt. Đây đúng là bánh bao thật. Bánh bao há cảo. Đấy, người ta vẫn dùng tiền mặt mọi người nhé. Những cái món ăn ở trên kia kìa. Đó, những cái món ăn kìa. Thứ nhất là nó rẻ mọi người ạ. Chỉ có 1 tệ cho một cái bánh bao thôi. 1 tệ cho một cái bánh bao, hoặc là 1 tệ cho cái há cảo. Cao nhất ấy, một cái món ăn ấy, Linh thấy cũng chỉ có mỗi một cái món là 3 tệ thôi. Đó, có nghĩa là khoảng tầm 10-11 nghìn, 11 đến 12 nghìn. Còn lại đa phần là 1 đến 2 tệ. Vậy nên là bảo sao là người già người ta mua nhiều. Bởi vì ấy là Trung Quốc ấy là họ rất tiết kiệm mọi người nhé. Đặc biệt là người già ấy, là người ta rất là tiết kiệm. Cho nên là mọi người có thể nhìn đi, quần áo các thứ là họ ăn mặc rất là giản dị này. Rồi chi tiêu thì cũng rất là tiết kiệm. Đặc biệt là ở những cái khu vực nông thôn ấy, đó. Vậy nên là những cái quán mà rẻ mà ngon một chút hay là được nhiều một chút ấy thì chắc chắn là sẽ thu hút rất là nhiều người. Đây là cái quán ở một cái con đường cũng thuộc diện trung tâm một chút rồi. Đó, đông lắm. Mấy cái quán mà quanh cái khu vực này khá là đông khách đấy. Không chỉ là cái quán bánh bao đó đâu, mà thêm cả những cái quán khác thì Linh thấy cũng có vẻ như là thu hút nhiều người hơn so với những cái gọi là những đoạn đường trước đó mình đi qua. Giờ chúng ta sang đường đi. Hình như ở đây là có một cái con phố mà có thể là một cái con phố đi bộ vào buổi tối. Nó có một cái cổng đây rất là đặc trưng như thế này. Đó. Chờ sang đường thôi. Đó, nhìn những cái chiếc xe này. Đây là một chiếc xe Tesla này, chiếc xe biển màu xanh lá cây này. Đó, một chiếc xe điện của Tesla. Hay là đằng sau là một chiếc xe không rõ thương hiệu nữa. Volkswagen. Có 2 con Tesla luôn.
y hệt nhau. Chuẩn bị là được sang đường rồi đây. Đó. Ở đây sao không hiểu là tập trung nhiều người già thế nhỉ? À, toàn là người làm xe ôm thôi. Đây, toàn người làm xe ôm thôi đây này. Đó. Sử dụng những chiếc xe máy điện trông rất là cũ kỹ như thế này để làm cái nghề xe ôm. Cực kỳ đông người luôn. Đó, và không chỉ xe ôm đâu. Linh thấy người đàn ông này còn có một cái công cụ nào đó để làm những cái việc, ví dụ như là những cái việc mà việc nhà ấy, giống như là ở những cái ngã tư của Việt Nam thì đôi khi chúng ta cũng sẽ thấy những cái người như vậy. Đó, họ sẽ chờ những người dân khác có một cái nhu cầu nào đó và đến đây để gọi là thuê họ để làm việc ấy, giống như kiểu kiểu như là cái gì nhỉ, thông tắc bể phốt hay là cái gì đó. Đó, thấy người đàn ông kia là cầm một cái cưa. Còn ông này ông có cả một cái xô ở trên xe nữa này. Đó, và đây là một cái lối ra của tàu điện ngầm. Đó, một lối ra một lối vào, cả ra cả vào. Vậy nên là bảo sao là người ta tập trung ở đây. Đó, tiếp tục đi tiếp mọi người nhé. Đấy, người này có một cái túi với cả một cái cưa đây. Bạn này chắc là livestream về tour du lịch cho nên là mới đứng ở một cái vị trí mà nó ở trước một cái khu phố đi bộ như thế này. Phố đi bộ thì thường nó cũng sẽ hoạt động về đêm, cho nên là nó cũng làm cho mình thích thú hơn khi mà quay trở lại đây vào ban đêm. Còn ban ngày thì nó cũng vắng vắng như vậy thôi. Có tên có tuổi đàng hoàng ấy, nhưng mà mình không đọc được chữ, vậy nên là cũng đành phải chấp nhận thôi. Không biết là nói tên như thế nào, cái đó thì cần phải tìm hiểu sau. Đó, cái quán ăn mà lúc nãy, quán bánh bao kia, nó bên kia đường kia, đó, đông như thế luôn mọi người ạ. Đấy, đông chưa? Người ra, người vào, người đi, người đến. Chúng ta đi tiếp mọi người nhé. Hồ Nam rất đẹp đấy, Hồ Nam rất đẹp với những hình ảnh mà Linh đã tìm hiểu trước ở trên mạng. Đó. Nhưng mà Hồ Nam là nói cả tỉnh rồi, còn đây là thành phố Trường Sa mọi người ơi. Đây là thành phố Trường Sa của tỉnh Hồ Nam và cũng là thủ phủ của tỉnh này. Con phố đi bộ này nó cũng rất nhiều ngóc ngách, rất nhiều ngõ ngách luôn. À, cái này là đánh dây rồi. Đúng không nhỉ? Đúng là đánh dây không? Không rõ có phải đánh dây không? Hình như là phải. Hay là mình thử đánh dây đi. Mình sẽ trải nghiệm đánh dây ở Trung Quốc một lần. À gì? Sư cơ? Sư mà? À, ủ khoai à? Đó, đánh dây là 5 tệ. Tôi听不懂啊。穿短我是外国。外国的，哎呀，今天穿个好外国人。外国人。哎呦，有一天穿个外国人蛮有味嘞。不是，我是越南人。你不是外国人，外国人的话你这么高都很。哦，不是越南的。越南人。不讲啊，不是hồ Chí Minh。不讲外国人的。河内。河内。河内的，河内。隔那个关系没关系。Khứa này tôi远. Cô đằng sau là biết Linh, cô ấy hỏi là mình có phải ở Hồ Chí Minh không, ở thành phố Hồ Chí Minh không. Đó, Linh bảo là ở Hà Nội. 你知道越南？到越南没有你？没到越南呢，你还说。我原来有一个亲戚在越南保个站。
跟越南打仗了，我听不懂他说越。南打仗，打仗，跟越南打仗。战斗，听懂没有？听不懂，听不懂。听不懂啊嗯，要打手势吧？你看，他的中国话讲得好嘞，中国话说得好。一点点，一点点讲说一点点。帅哥好多岁了？我是旅游。你多少岁？多少岁啊？啊， 33。 33。 33。 33，你跟我们学了。上山十几的呗。cô ấy cô biết Việt Nam đó. 然后我还听懂 Nhưng 你的话， mà 你去过越南吗？没有。没有啊。没去越南。 没有. 他还听你的话不懂，我都有点听得你懂。 Mấy chú qua. Lúc nãy cô này cô bảo là Linh không phải người Linh chắc là nói dối, chắc là người Trung Quốc bởi vì là mình nói cũng khá là rõ ràng ấy. Đó và người nước ngoài thì phải cao to đấy, nhưng mà 小猫，小猫啊，猫讲一下，讲一下啊。喜欢吃猫肉嘞哦。他听都听不懂你跟的话。听不懂。是猫。是猫。喵。喵。喜欢吃。不是。喜欢吃狗。哦。我俩听得懂，觉得猫，你会。 Tiếng Trung thì đã khó rồi mà hai cô này nói lại còn khó nghe nữa. Không biết là Mao với cẩu là cái gì nữa. Mao cẩu. Mao cẩu đấy. Cô này cô biết là Hà Nội là gần với Quảng Tây. Đó, cái cô áo đỏ đằng sau kìa. Đó, đây là đánh giày. Nó 5 tệ thôi mọi người ạ. 5 tệ là cũng khoảng 20.000. Đó, đánh giày lại còn không cởi giày luôn. Cái này là mình muốn trải nghiệm, muốn test. 今朝是刚有阴天，阴天多人。你是长沙人？长沙。 长沙啊？你是长沙人啊？还是？我是长沙人呐。我不是长沙人。不是。我不是本地人。不是本地人。我还是湖南人。湖南。湖南还是湖南的。cô này cô. Cô ấy không phải là người Trường Sa. Cô ấy là người Phu Nán gì đó. Nói chung là ở chỗ khác, không phải là người bản địa ở đây. Đó. Đấy, đánh cái là đôi giày cũng sạch sẽ hơn một chút rồi đấy. 那不能贵嘞，你没看去年动车，跟登记去的33是猴子吧，今年是鸡吧？他拖的又是33，又是鸡。你现在不是说普通话？我会说普通话。我是湖南的。湖南。湖南。湖南的。Chắc là Phù Nam. Linh đoán Phù Nán là Phù Nam. Đó, cô ấy đến từ Phù Nam gì đó của Trung Quốc. 我说普通话给他听。我听得懂。听得懂的啦。俺讲俺那个长沙话我就还听不懂。trải nghiệm. 哎，你们那里猪肉多少钱一斤啊？我给你买一下。猪肉。 肉，吃的肉。吃的肉。肉，猪肉。还听要吃的肉。猪肉。吃的肉，吃那个肉，那个肉字的。吃的肉。多少钱一斤呢？在越南à? 越南。Lầu 4 à? Cô ấy hỏi là ở khoảng tầng 4 thì多少钱一斤? 多少钱一斤? 4 lấu. Bao nhiêu tiền một cân? Nhưng mà hỏi 4 lấu là gì nhỉ? 城里有一个唱歌的明星叫拿什么？那个小妹子的叫拿什么？拿芳芝吧。
原来你跟我的这回讲我知道。Cô ấy đang hỏi là cái gì bao nhiêu tiền một cân đấy, nhưng mà thực sự là Linh cũng không rõ là hỏi về cái món đồ gì nữa. Quý vị khán giả nào mà biết tiếng Trung thì dịch hộ Linh cái đoạn này nhé. À, hóa ra là sau khi đánh một lớp nước như này là còn có một cái kem như này nữa cơ. Cứ tưởng là thế là thôi là xong. OK. 3点6，越南的差一次，越南到我们湖南，越南到我湖南， Phú Nán. Phú Nán和长沙远吗？不远，不远这就是湖南省，这就是湖南长沙，就是湖南。好，就这么的。好了吗？OK。微信呢？我是微信啊。微信 5 tệ. Đó, làm cái gì kể cả là ăn xin hay là kể cả những cái việc ở vỉa hè thì mọi người đều phải có mã mọi người ạ. Hẳn mà. 谢谢，再见，拜拜，再见。玩一下。再见。OK， 谢谢。OK， bye bye. Đó, cái cô áo đỏ là có vẻ là biết nhiều thứ hơn đó, cho nên là lại còn bye bye nữa, không chai chen sử dụng tiếng tạm biệt của Trung Quốc mà lại bye bye cơ. Nếu mà mình biết tiếng Trung hơn, đủ hiểu hơn những cái nội dung mà lúc nãy vừa nói thì những cái câu chuyện đời sống thì nó sẽ sâu hơn và cũng thú vị hơn. Tuy nhiên là thực sự là việc nói những cái tiếng phổ thông như cách bình thường thôi thì đã khó rồi, mà đây còn thêm một chút tiếng địa phương vào nữa thì thực sự là khó hiểu luôn. Đây là một cái cột chỉ đường, đó, chỉ những cái vị trí ở ngay ngã tư. Chúng ta có thể thấy như là ví dụ như là Bắc Kinh Lot này, hay là Liên Sơn Street này, Chao Chung Street này, đó. Có nghĩa là những con đường hoặc là cái hướng đi công viên, đó. Ví dụ như vậy. Nó chỉ đường các thứ là rất là rõ ràng. Đó, ở ngay một cái ngã tư của đường phố. Và đây là một cái ngã tư nó cũng thuộc diện là nho nhỏ của thành phố này thôi, rất là đẹp mắt luôn. Đấy. Hệ thống đèn thì cũng đây. Cả 4 góc luôn, 4 mặt luôn. Con phố ở trong này cũng đẹp mắt lắm mọi người ơi. Mùa này ở đây là cái xe người ta hay gắn một cái như này đây, giống như là ở những cái xe công cộng á. Đó, gắn như thế luôn. Đấy. Đi nó sẽ ấm hơn. Hóa ra ở chỗ vỉa hè này thì có những cái điểm để chúng ta có thể sạc pin luôn này. Đó. Cả một dãy luôn mọi người ạ. Cho nên là người ta vừa để xe ở đây nhé, và người ta vừa sạc pin như thế này này. Đó. Sạc pin như thế này. Quét mã là được thôi. Đó. Nó sẽ tính theo cái này chắc là nó tính theo thời gian. Ở kia có một cái quán nước, họ đang bật một bài hát của ca sĩ Hải Lai A Mộc. Đó, Linh cũng rất thích nghe nhạc của cái ca sĩ này. Kiểu nó cảm giác nó phong trần đấy. Đó, rất là hay luôn. Bây giờ thì mình lại tiếp tục đi bộ thôi. Lại là một thanh niên mặc cái áo khoác bông, một bộ quần áo đồ bông luôn. Đúng là đặc trưng của Trường Sa Hồ Nam thật. Mình đi Vũ Hán cũng rất là lạnh nhưng mà không thấy mặc như này. Đến đây thì thấy rất là nhiều người mặc như thế luôn. Đây có một cái tòa nhà như thế này, và tòa nhà này là một cái nơi để xe mọi người ạ. Linh vừa thấy họ nâng lên một cái chiếc xe, và đây nó như kiểu là để xe ở trên những cái tầng cao hơn đấy, đó, để tiết kiệm diện tích. Cái này thì cũng không phải là quá là mới lạ hay gì đâu. Đấy, có một cái xe vừa được đưa xuống rồi này. Đó, một chiếc Volvo của cái chị này, chị vừa vào lấy rồi đấy. Đó, chúng ta đi tiếp thôi. Ở đây là nó có mã ở trên những cái chỗ như này. Đến lúc chúng ta muốn lấy xe nào là chúng ta quét mã tự tính tiền, xong rồi đưa xe vào là nó tự nâng lên thôi. Đây là tự động mọi người nhé, không có gọi là nhân viên phục vụ luôn.
Ở Hồ Nam ấy, tiền sính lễ khá là cao đấy mọi người ạ. Ở Trung Quốc thì văn hóa gọi là kết hôn ấy là nhất định là phải có tiền sính lễ, bởi vì là nó là một cái cách thể hiện cái sự tôn trọng của nhà trai dành cho nhà gái. Đó, có những cái vùng ấy thì tiền sính lễ sau đó sẽ được hoàn trả lại một phần hoặc là toàn phần cho những cái cặp vợ chồng trẻ để họ có gọi là tiền để có thể là bắt đầu làm ăn kinh doanh buôn bán gì đó. Đấy. Còn ví dụ như là ở Hồ Nam này ấy, là theo như Linh tìm hiểu là cái tiền sính lễ nó vào khoảng từ 350 triệu cho đến khoảng 1 tỷ tiền Việt Nam khi mà quy đổi ấy. Đó. Những cái vùng cao hơn là ví dụ như là ở Giang Tây chẳng hạn thì hình như Giang Tây là cao nhất. Còn nếu mà những cái vùng rẻ hơn thì là những cái vùng kiểu Đông Bắc ấy. Đó. Những cái tỉnh thành, những cái thành phố thuộc Đông Bắc của Trung Quốc, hoặc là ví dụ như là Quảng Đông, Quảng Tây chẳng hạn, thì cái tiền sính lễ sẽ dễ chịu hơn dành cho nhà trai. Nếu mà đi những cái vùng như thế mà mình kết nối được với những người Việt thì Linh nghĩ rằng là nó sẽ hay hơn. Nhưng mà bây giờ thì chưa có thể biết nhiều người như vậy, cho nên là nếu mà có khán giả nào ví dụ như là đang sinh sống, học tập, làm việc ở Trung Quốc và ở những cái thành phố khác nhau ấy, thì có thể liên hệ nhắn tin cho Linh. Rất là mong là có cơ hội được gặp gỡ mọi người ở Trung Quốc để có thể là khám phá về Trung Quốc dựa trên cái sự chỉ dẫn, hướng dẫn của mọi người này, hoặc là ví dụ như là mình có thêm một cái nguồn thông tin ấy thì nó vừa khách quan hơn đó, chứ không phải đơn giản là mình đi và nói như vậy đâu. Mình thì cũng rất là muốn là truyền tải những cái gì mang tính thực tế nhất, chứ không thể nào mà cứ phiến diện một chiều ấy. Đó. Đẹp lắm này, cái khu này đẹp lắm. Nhưng mà chắc là mình lại tiếp tục ra ngoài thôi, đi đến những cái con đường khác. Còn những cái khu phố như này thì mình nghĩ rằng là mình sẽ quay trở lại đây vào ban đêm. Đó, bây giờ Linh đang đi vào một con ngõ này, và như kiểu cái nhà này là người ta sạc điện cho cái xe máy điện, là người ta phải kéo dây điện từ trên tầng xuống luôn. Kiểu không có chỗ để xe ở trong nhà ấy, cho nên là muốn sạc điện cho xe máy là phải kéo điện từ trong nhà ra. Đấy. Không biết là đây là uống trà hay là bán trà nữa. Chắc là uống trà bình thường thôi. Mình đi vào một cái con ngõ nhỏ ở trong thành phố, rất là vắng luôn. Đó là còn đang ở gọi là thành phố đấy mọi người nhé. Đang ở thành phố Trường Sa, thủ phủ của tỉnh Hồ Nam, Trung Quốc đàng hoàng đấy. Còn nếu mà chúng ta mà đi đến nông thôn á, thì gần như là 90% là chúng ta sẽ chỉ nhìn thấy người lớn tuổi, người già mà thôi. Bởi vì là những người trẻ thì họ sẽ đi hết ra những cái thành phố lớn. Đó. Có tiền thì người ta cũng sẽ mua nhà, mua chung cư ở đó hết rồi. Đó. Còn ở quê hương thì thứ nhất là không có những cái lực lượng lao động trẻ ấy. Đó. Vậy nên là nó sẽ không phát triển đâu. Nhìn nhà cửa các thứ là gần như là không có gì đâu. Và cuộc sống thì toàn người già với nhau. Còn người già thì ở quê thì lại còn rất là tiết kiệm nữa, để ví dụ như là còn gửi tiền cho con cái này. Đặc biệt là nhà nào con trai thì lại càng áp lực. Chỗ này tập trung người lớn tuổi đánh bài nhiều lắm, đánh mặt trược. Toàn là những người già, họ có thời gian, xong rồi thì họ tụ tập lại đánh bài, đánh mặt trược, đánh tiền luôn. Cái này chắc là một cái công trình gì đó của công cộng. Một công trình gì đó của công cộng, có hai người lớn tuổi này. Đó, hay là ví dụ như đây là quần áo là người ta cũng treo hết lên những cái loại dây điện ở trong những cái khu nhà. Ngõ ngách thì nó cũng nhiều lắm, bởi vì đây là thành phố mà, cho nên là nó cũng không quá là nhiều khác biệt với những cái thành phố của mình đâu, của bên mình đâu. Cũng toàn ngõ với ngách, những cái ngõ hẻm nhỏ. Trong này là chúng ta lại bắt đầu thấy những cái quán đời sống rồi. Ví dụ như là những cái quán nail, quán cắt tóc gội đầu, những cái quán tạp hóa. Đó, có những cái nhà nó gọi tan nát như này luôn. Quán này có cá nhỏ đẹp thế. Có một cái bể cá mini.
lại là một cái nhà đánh mặt trược rất đông luôn. Tập trung mọi người đánh mặt trược. Vừa thấy một cái nhà ở trên kia luôn, tập trung phải khoảng 20-30 người thì đến đây lại thấy một cái nhà khác cũng như thế. Không thấy bị công an bắt. Để mà nói về lấy chồng Trung Quốc ấy, thì có một cái hạn chế lớn nhất, đó là cái việc xin thị thực, xin cái giấy thường trú ấy, hay còn gọi là thẻ xanh Trung Quốc ấy, thì nó gọi là vô cùng khó luôn đối với các cô dâu Việt Nam. Vậy nên là việc lấy chồng Trung Quốc thì ngoài những cái vấn đề khác thì cái đó là cái mà đáng phải lưu ý, quan tâm nhất luôn ấy. Họ yêu cầu là ví dụ như là phải ở tại Trung Quốc là 5 năm trở lên này, rồi thì là có nơi ở, nhà cửa, công việc ổn định các thứ này, xong rồi còn phải từ bỏ cái quốc tịch gốc nữa. Đó thì mới có thể, gọi là mới có thể thôi mọi người nhé, chứ còn chưa chắc chắn đâu là xin được cái thẻ xanh Trung Quốc để định cư vĩnh viễn ấy. Chứ còn không thì cứ phải gia hạn visa liên tục thôi. Đấy là một cái điều rất là bất lợi khi mà lấy chồng Trung Quốc đấy. Đó. Mà nếu mà lấy chồng ở những khu vực ở thành phố như này ấy, là còn tốt. Chứ chẳng may mà gọi là mai mối xong rồi lấy trúng cái ông nào mà ở trong những cái khu vực nông thôn thì đúng là thôi rồi luôn đấy. Nông thôn này kém phát triển lắm. Có những cái vùng nông thôn trông nghèo, đôi khi người ta nói là nghèo hơn Việt Nam là cũng đúng thôi. Bởi vì là họ không tập trung phát triển ở nông thôn Trung Quốc ấy. Họ tập trung phát triển hết ở thành phố. Mọi người có thấy những cái cột sạc điện không? Đây này. Đấy, những cái cột sạc điện ở trên đường phố này. Nó trải dài như thế. Đó, thế đi xe máy điện các thứ thì nó mới tiện chứ. Ví dụ đi đến đây làm việc ở trong những cái tòa nhà này chẳng hạn thì có thể là sạc điện ở đây luôn. Đó, thì thế mới tiện được, thì thế mới gọi là đi xe điện được. Chứ còn mà cái điểm sạc thì ít, muốn sạc là cứ phải về nhà sạc chẳng hạn, thì thực sự là nó cũng còn bất cập lắm. Và điều cuối cùng khi mà lấy chồng Trung Quốc ấy, đó là khi mà xảy ra những vấn đề về ly hôn, tranh chấp trong cái việc là nuôi dạy con cái thì gần như là họ sẽ không ủng hộ người nước ngoài đâu. Vậy nên là nếu mà ai đó mà có ý định là lấy chồng Trung Quốc ấy, thì cần phải rất là quan tâm về cái vấn đề này. Đây là cái gì? Đây là đơn giản là đậu phụ thối thôi. Đậu phụ thối của Hồ Nam này thì có lẽ là nó sẽ rất là đặc biệt đây. Bởi vì trước đây Linh có gặp 2 người bạn ở Thâm Quyến đó, và Linh có một video về 2 người bạn đó. Thì trong đó có một bạn là sống tại Hồ Nam, và bạn ấy nói rằng là đến Hồ Nam thì nhớ ăn cái món này, bởi vì món này nó rất là đặc biệt tại Hồ Nam. Đó. Ở đây thì có vài người cũng đang phải xếp hàng, cho nên là mình cũng phải xếp hàng thôi nếu mà muốn ăn. Nhưng mà chắc là để khi khác đi. Bây giờ Linh chưa có tâm trạng để mà ăn uống luôn, vẫn muốn đi quay thêm. Đúng là cứ quán nào mà bán đậu phụ thối thì tập trung đông người thật. Đó. So với những cái bán món khác thì đậu phụ thối này đúng là có lẽ là cái điểm ấn tượng của ẩm thực tại thành phố Trường Sa của Hồ Nam Trung Quốc. Mình thấy cứ quán nào có đậu phụ thối là người ta sẽ ăn nhiều hơn so với việc là mua món khác. Ở đây lại có một cái lối xuống với tàu điện ngầm này. Quý vị khán giả có thể đi bằng cái lối cầu thang này, hoặc là có thể đi thang máy ở đây. Đó, nó rất là tiện lợi luôn. Tàu điện ngầm rất rẻ đấy mọi người ạ. Nó đi ở trong cái thành phố. Trung bình nó chỉ hết khoảng 2 tệ thôi cho một cái lai tàu. Nếu mà chúng ta lên và xuống cùng với một lai tàu thì Linh thấy là nó chỉ hết 2 tệ thôi. Có nghĩa là tương đương với có khoảng 8.000. Nếu mà tỷ giá là 4.000 hiện tại ấy. Đó. Ở đây có một cái tòa nhà IFS. Đây là tòa về tài chính. Bởi vì là lúc mà Linh đi Thành Đô ấy thì cũng có một tòa IFS như vậy. Và địa điểm đó tập trung rất là đông người đến chụp hình check in. Đó. Ở đó thì còn có cả một cái con gấu trúc cơ, ở Thành Đô ấy. Nhưng mà đây là ở Trường Sa Trung Quốc mọi người nhé. Nhìn những cái hệ thống cột camera giao thông của họ kìa, chằng chịt luôn, từ ấn đèn cho đến camera. Đó, một lối xuống và lên tàu đây. Trung Quốc thì quá là đông dân đi, hơn 1,4 tỷ dân, cho nên là mặc dù là một nền kinh tế đứng thứ 2 thế giới đúng không, nhưng mà
GDP đầu người thì nó cũng sẽ không quá gọi là quá là cao đâu. Đó. Bởi vì là chia cho dân số thì đấy nó quá là đông dân đi. Và cái sự phát triển của Trung Quốc thì nó rất là nhanh chóng. Trong vòng khoảng 25 cho đến 30 năm đổ lại đây thì Trung Quốc phát triển có thể nói là vượt bậc luôn về mặt kinh tế. Vậy nên là đời sống của những người già đôi khi họ còn giữ những cái thói quen xấu, thói quen từ ngày xưa ấy, họ chưa thay đổi ấy. Đó. Vị trí này đông quá mọi người ơi. Có lẽ đây có một cái khu phố đi bộ nổi bật của thành phố này cũng nên. Và chắc là ở trong đường kia. Đấy. Ngã tư nó cũng rộng lớn và cảnh sát kia kìa, có hẳn một cái xe, không chỉ là 2 xe cảnh sát nhé, mà còn có cả một cái xe quân đội luôn kia kìa. Và có một người đứng gác ở đó luôn, đứng ở trên xe luôn. Thì ở những cái khu phố đi bộ của Trung Quốc là mình hay gặp cái hình ảnh này lắm. Đây này. Có lẽ là Linh phải đi vào gần hơn thì quay nó mới rõ được. Đây, một cái khu phố ở thành phố Trường Sa. Những người này thì đứng đây để chờ đèn thôi. Ai cũng cầm một cái món đồ ăn gì đó đây. Khu phố đi bộ này Linh sẽ quay lại đây vào buổi tối thì nó sẽ vui hơn, đông vui hơn. Còn đây, hãy nhìn cảnh sát của họ, quân đội chứ. Đó. Quân đội ở trên đường phố luôn. Trông rất là nghiêm trang luôn đây này. Wow. Trông nghiêm trang luôn. Có những cái lực lượng như thế này thì cảm giác là nó trấn an cái tâm lý của người dân ấy, hoặc là những người đi du lịch ấy. Đó. Vâng, thưa quý vị, trong tập này thì Linh đã đưa quý vị khán giả chúng ta cùng đi ngắm nhìn một vài những con đường cũng như là những cái ngõ hẻm của thành phố Trường Sa, thủ phủ của tỉnh Hồ Nam, Trung Quốc. Đây được mệnh danh là thành phố nhộn nhịp nhất Trung Quốc. Và trong những ngày sắp tới ở đây thì Linh còn quay rất là nhiều những chủ đề khác liên quan đến thành phố để chia sẻ đến quý vị khán giả, để chúng ta có thêm những góc nhìn khác về những cái thành phố hay là những cái vùng đất của Trung Quốc cũng như là những nơi mà Linh đi qua. Hy vọng rằng là sẽ luôn nhận được sự ủng hộ từ quý vị khán giả. Cảm ơn quý vị khán giả đã theo dõi video. Xin chào và hẹn gặp lại.